Chào các bạn, lại là mình đây. Hôm nay mình muốn ngồi xuống cùng các bạn và chúng ta cùng tâm sự về tập 10 của Island truyền thuyết đảo tình với tựa đề Anh không muốn phải hối hận thêm nữa. Ở những tập trước, chúng ta đã chứng kiến Setsuna dần tìm lại những mảnh ký ức trên đảo Urashima bên cạnh Rinne, Karen và Sarah. Những mối quan hệ tình cảm xen lẫn bí ẩn về bệnh tật, truyền thuyết và thời gian đã được khơi mở. Nhưng tập 10 đưa chúng ta nhảy vọt vào tương lai xa xôi, một tương lai mà nhân loại đang sống dưới mái vòm đảo khổng lồ, nơi hy vọng gần như đã tắt. Không khí của tập 10 nặng nề ngay từ đầu. Lệnh truy nã đã được thực thi, quân đội đã bắt giam những đứa trẻ và đồng minh của Karen, dọa sẽ xử tử chúng và uy hiếp cô phải đầu hàng. Cô hết đường lui, vì vậy đã có ý định sẽ lấy Sarah làm con tin để trao đổi. Xin lỗi nhé, nhưng cô sẽ là con tin của tôi. Tôi sẽ trao đổi cô với bọn nó. Tôi thì không phiền đâu, nhưng mà vô ích thôi. Cha tôi sẽ từ bỏ tôi nếu như việc đó có thể giúp cho hòn đảo tồn tại lâu hơn chút nữa. Thật à? Đừng có đến đó trực diện mà hãy lẻn ra sau ấy. Sarah biết các mật đạo trong nhà thờ để ra vào đúng chứ. Hãy mang theo em nữa. Em muốn ở bên cạnh anh. Em thì không được. Tại sao chứ? Nơi mà em có việc cần phải làm nhất là ở ngay đây. Nhưng mà em không muốn Setsuna đi. Anh nhất định sẽ trở về mà. Bởi vì anh muốn chứng kiến giấc mơ của em trở thành sự thật mà. Em hiểu rồi. Như vậy, Setsuna cùng với Sarah và Karen cùng lẻn vào nơi giam giữ những đứa trẻ bị bắt. Nhưng đáng buồn thay, dường như trước đó chỉ là một lệnh truy nã với thông báo giả nhằm dụ Karen và mọi người lộ diện. Karen nhìn những chiếc bọc dưới chân, đó chính là những đứa trẻ đã bị bắt và tra tấn, và chúng không còn chút sinh lực nào sót lại. Thêm một cô gái đã hy sinh để bảo vệ Sarah, và họ đã bị bắt. Ngay khoảnh khắc Sarah và mọi người bị giải đi, Đức Hồng Y, cha của Sarah, đã bị bắn và ngã xuống. Đó chính là âm mưu của tên tổng giám mục và những tên hầu thân cận của hắn. Và chính chúng cũng nhân cơ hội này vu oan cho Sarah và cho rằng cô là một phù thủy sinh ra với âm mưu hủy diệt hòn đảo. Ba người họ bị treo trên cột và bị hỏa thiêu trước mặt đám đông. Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc ấy, chỉ một chút chậm trễ nữa cũng sẽ thành muộn màng. Ngay lúc ấy, Rinne đã kịp thời phát hiện và giải nguy. Mọi người, không xong rồi. Mau chạy đi. Bọn chúng còn có đồng bọn đang đến. Đức tổng giám mục muốn mọi người hãy mau chạy trốn. Ngài ấy nói là chúng còn mang theo rất nhiều bom. May mắn thay, đám đông đã bỏ chạy sau khi nghe thấy tiếng bom giả mà Rinne đã bày ra. Cô bé đã kịp thời cứu được ba người họ. Sarah đã bị ngất vì vết thương. Họ quyết định ra khỏi hòn đảo, bởi chính nơi đó giờ đây cũng không còn là nơi an toàn đối với họ. Không ngờ là chúng ta lại đi ra ngoài hòn đảo. Chắc là đã thoát được rồi, nhưng mà từ giờ phải làm sao? Ở đằng trước có một hang động. Đó là một nơi đáng kinh ngạc với những di tích và những công nghệ thất lạc ở xung quanh. Chúng ta cứ trốn ở đó cho tới lúc mọi việc đỡ hơn. Sarah nhờ Setsuna dừng lại. Dường như vết thương của cô rất sâu và không thể cầm cự lâu hơn. Trong những phút giây cuối đời, cô vẫn nghĩ cho những người dân trên đảo rằng những người đó vẫn cần được cứu rỗi. Hãy tiếp tục mong muốn của Sarah. Phải đó, chúng ta vẫn còn có thể làm gì đó. Đi thôi nào. Hướng nào đây Rinne? Cái hang động ở ngay đây thôi. Ở bên trong khá là rộng rãi. Vào thôi. Setsuna chợt nhận ra có cảm giác quen thuộc tại nơi này. Dường như nó giống với nơi phòng nghiên cứu của mẹ Karen và chị Momoka trong những tập trước, ở thời đại rất lâu trước đó. Chỗ này còn nguyên vẹn các thiết bị khoa học, công nghệ cổ đó. Đây không phải là đại phát kiến thế kỷ sao? Nhưng mà không ai được phép rời khỏi hòn đảo. Vì vậy nên tôi mới giữ bí mật. Setsuna vô tình chạm vào một chỗ. Ngay lập tức nó kích hoạt toàn bộ hệ thống hoạt động. Họ tranh thủ nghỉ ngơi vì lương thực dự trữ chỉ đủ trong vòng 2 tuần. Sau đó, Rinne mày mò các thiết bị và công nghệ tại nơi đây. Không biết cái này xài sao đây? Kết nối thế này à? Tuyệt quá. Ngày qua ngày mà vẫn có thể nghịch được. Phải rồi ha, chắc con bé thích lắm đấy. Anh thì lại thích ngắm cô ấy. Không lâu sau, Karen dường như có triệu chứng của bệnh phong thổ vì tiếp xúc nhiều với ánh nắng mặt trời. Này Karen, em sao thế? Làm gì có gì đâu. Em ổn. Cái gì thế này? Chuyện gì vậy? Bệnh phong thổ, biểu hiện của bệnh diễn ra khi người bệnh tiếp xúc với ánh nắng. Nếu không chữa trị, nó có thể gây ra tử vong. Làm sao anh lại biết bệnh này? Anh không biết tại sao nữa, mà quan trọng hơn, cứ để yên thế này thì không ổn. Chúng ta sẽ quay trở lại hòn đảo. Đừng, không tệ thế đâu. Im lặng để đi nào. Em cũng đi nữa.
Em ở lại đây. Ở đây thì đâu làm được gì đâu. Em cũng cần phải đến chỗ phòng bí mật của em. Anh hiểu rồi. Sau đó, ba người họ đã quay trở lại hòn đảo. Quan trọng hơn, cái này. Cái vòng. Nếu không có cái này thì bọn họ sẽ không điều trị đâu. Rene quyết định đưa chiếc vòng của mình cho Karen để cô bé có thể được điều trị. Mất điện khá lâu rồi. Giống như là mơ vậy. Hả? Có bố thì cảm giác cũng giống như vậy à? Ít nhất là anh trai thôi chứ. Ấm áp, lưng rộng và thoải mái. Nếu em thích vậy thì em có thể mượn bất kỳ lúc nào. Em thật sự rất là hạnh phúc. Cuối cùng, Setsuna cũng đưa Karen tới được bệnh viện. Nhưng đáng buồn là tình hình đã không thể cứu vãn. Thế này thì tôi cũng không làm gì được rồi. Không làm gì được nữa là sao? Ông là bác sĩ mà. Người đó đã chết rồi. Tại sao? Không thể nào. Karen được chôn cất bên cạnh mộ của Sarah. Setsuna một lần nữa lại dằn vặt bản thân mình nhiều hơn. Rốt cuộc là mình không thể cứu được ai cả. Nghe này, Setsuna, có thể chúng ta sẽ cứu được họ đấy. Đùa thế không vui đâu. Không người nào có thể cứu được người chết cả. Thế nên là chúng ta sẽ trở về lúc trước khi họ chết. Cuối cùng thì em cũng đã hiểu được tác dụng của thiết bị này rồi. Ở trong văn tự em tìm thấy với viền xanh. Lúc trước thì em không đọc được, nhưng mà ý của nó nói về việc du hành thời gian. Nói cách khác thì đây là cỗ máy thời gian. Cỗ máy thời gian ư? Phải. Vậy nên nếu chúng ta có thể quay trở về trước đó, chúng ta có thể gặp được Karen và Sarah trước khi họ chết một lần nữa. Ta. Nhưng mà em có chắc là thông tin đó đúng không? Đây chính là những gì mà tổ tiên của em truyền lại cho các thế hệ sau để cứu thế giới. Chắc chắn không sai đâu. Setsuna nhìn thấy chiếc đĩa mà Rene cầm trên tay. Dường như nó là một vật của nhà Rene mà cậu đã từng thấy rất lâu về trước. Bỗng vô vàn mảnh ký ức ùa về trong cậu. Setsuna sững sờ một lát và cậu nhớ ra rằng bản thân tới đây vì để cứu một người. Đó chính là cô bé Rene trước kia. Ngày đó, Setsuna đã tiến vào cỗ máy ngủ đông, chờ tới tương lai để gặp người có thể chế tạo ra cỗ máy thời gian thực sự. Khi đó cậu sẽ có cơ hội để thực sự du hành thời gian trở về quá khứ. Và giờ đây, người chế tạo ra cỗ máy thời gian đó chính là Rene hiện giờ. Vậy là anh có thể cứu được cô gái có cái tên giống với em. Phải đó. Anh có thích người đó không? Anh đang hẹn hò với người ấy phải không? Là người yêu đúng không? Vậy à? Không phải, vì bây giờ chúng ta tới đây để cứu em, sống với em. Lúc đầu thì anh còn nghĩ em là một người kỳ lạ, nhưng mà bây giờ anh không thể nào rời mắt khỏi em được. Ở cùng với em làm trái tim anh loạn nhịp. Anh cảm thấy nóng, căng phồng lên đến mức có thể nổ tung. Ý anh là sao? Chỉ có em là người mới có thể khiến anh trở nên như thế. Em là người đặc biệt với anh. Anh muốn trở nên đặc biệt với em. Đừng ngốc thế chứ. Anh thậm chí còn không đặt cảm xúc vào nữa. Xin lỗi. Đó mới là anh chứ. Gì cơ? Vì vậy bây giờ quay về và cứu lấy Rene của anh. Này, chờ đã. Còn Sarah và Karen thì sao? Chỉ quay về quá khứ để cứu họ thì cũng không thể thay đổi được hòn đảo. Chuyện tương tự cũng sẽ xảy ra. Anh cần phải quay trở lại đúng thời điểm và thay đổi lịch sử. Nói vậy thôi chứ đâu dễ gì mà thay đổi chứ. Anh có biết ấn tượng của em đối với loài bướm là gì không? Chỉ một thay đổi nhỏ thôi cũng sẽ tạo ra được sự thay đổi mạnh mẽ. Thế nên là nếu như Setsuna có thể quay lại lúc đó, anh có thể thay đổi được lịch sử. Và thay đổi mọi thứ cho hòn đảo này. Phải, chắc chắn mọi người sẽ được cứu. Em tin vào điều đó. Tất cả đều là định mệnh. Thiên vị này, cuộc gặp gỡ của chúng ta đều có một ý nghĩa nào đó. Rene, xong rồi. Bên kia xong cái gì? Anh tự tay làm ra một cái thẻ nhẫn cưới. Xin lỗi vì nó hơi lộn xộn nhé. Làm gì có. Em hạnh phúc lắm. Nó là tuyệt nhất. Nhưng mà nếu như Setsuna có thể thay đổi lịch sử, nó cũng sẽ biến mất. Sẽ không đâu. Nó vẫn sẽ mãi luôn ở trong anh. Phải rồi ha. Mãi mãi luôn nhá. Anh yêu em. Em cũng yêu anh. Này, trước khi đi thì kết hôn nhé. Cho dù ta có làm gì thì nếu anh thay đổi lịch sử. Nhưng mà Setsuna sẽ luôn nhớ tới em chứ. Vậy nên nó là món quà của em, là lời thề của em. Và như vậy, Setsuna đã chính thức ngược dòng thời gian để thực hiện sứ mệnh của chính mình. Tập 10 của Island khiến mình hiểu rằng đôi khi cứu rỗi không phải bằng cách thay đổi mọi thứ một cách hoàn hảo, mà là bằng tình yêu thương và sự hy sinh lặng lẽ. Bạn nghĩ sao về những mất mát và sự chia ly trong tập 10 này? Liệu rằng Setsuna sẽ thực sự thay đổi được lịch sử hay không?
Còn chi tiết nào khiến bạn cảm thấy vướng mắc, hãy bình luận bên dưới chia sẻ với mình nha. Mình luôn ở đây để lắng nghe những câu chuyện của bạn. Ủng hộ mình bằng một lượt like và đăng ký kênh và bấm chuông thông báo để không bỏ lỡ tập chiêm nghiệm tiếp theo nha. Cảm ơn bạn đã theo dõi tới phút cuối. Xin chào và hẹn gặp lại.